Xin chào tất cả mọi người. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho mọi người tết tóc nổi. Đầu tiên thì các bạn sẽ lấy một nhúm tóc ở phía trên. Các bạn sẽ chia làm 3 phần. Chúng ta sẽ lấy phần tóc ở chính giữa bỏ vào bên phía tay trái. Tiếp tục là phần tóc ở chính giữa lại bỏ vào bên phía tay phải. Các bạn cứ làm lần lượt đến như vậy. Tiếp theo thì các bạn sẽ lấy một phần tóc ở bên phía tay trái luồn xuống dưới và đặt vào phần tóc ở giữa. Rồi các bạn sẽ lấy phần tóc đó cộng với phần tóc ở giữa bỏ ra bên phía bên ngoài. Các bạn cứ làm lần lượt bên trái rồi đến bên phải, so le như vậy. Một lưu ý nhỏ cho các bạn là khi lấy tóc ở hai bên thì các bạn nên lấy một phần vừa đủ để các tết tóc của mình sẽ trông đều và đẹp hơn. Khi mà chúng ta tết tóc thì phần tóc ở phía đuôi tóc sẽ bị đan chéo với nhau. Các bạn cứ yên tâm, không cần phải lo lắng. Một chút nữa là chúng ta sẽ gỡ lại sau. Đây là một kiểu tóc khá là mới nên mình nghĩ các bạn sẽ lúng túng lúc đầu, nhưng mà khi đã thắt quen rồi thì chúng ta sẽ không gặp khó khăn gì nữa. Các bạn cứ thắt theo đúng trình tự là chúng ta sẽ lấy phần tóc ở giữa đan lên trên phần tóc ở phía tay trái, rồi lấy thêm một phần tóc bên ngoài cộng với phần tóc ở giữa chúng ta sẽ đan lên trên phần tóc phía bên phải, lặp lại tương tự đối với bên trái. Tóc mà các bạn sẽ lấy thêm vào thì chúng ta sẽ luồn phía dưới và đặt vào tép tóc ở giữa nhé. Các bạn cứ thắt lần lượt đến như vậy đến khi lấy hết phần tóc ở phía hai bên và phần tóc chúng ta thắt cũng vừa chạm đến gáy. Khi đã thắt tóc gần hết cho đến gáy thì chúng ta sẽ tiếp tục đan phần tóc ở giữa lên trên phần tóc phía bên trái, rồi lại tiếp tục lấy phần tóc ở giữa đan lên trên phần tóc phía bên phải. Các bạn làm như vậy cho đến hết phần tóc của mình. Dùng dây chun buộc phần tóc vừa thắt xong để cố định phần tóc. Bây giờ chúng ta sẽ rút nhẹ các phần tết tóc mình đã thắt để tạo cảm giác độ phồng hơn cho tết tóc của mình được đẹp hơn. Các bạn hãy rút phần tóc thật nhẹ và vừa phải để tránh làm rớt tóc ra bên ngoài nhé. Mình có sử dụng một chiếc khăn lụa để buộc vào phần đuôi tóc để tạo điểm nhấn cho phần tóc xinh xinh hơn. Nếu các bạn không có khăn lụa thì chúng ta có thể sử dụng các loại dây buộc tóc. Như vậy là phần tết tóc của mình đã hoàn thành rồi nè. Các bạn thấy kiểu tóc này có ấn tượng không nào? Chúng ta sẽ cùng nhìn lại kiểu tóc nhé. Cảm ơn các bạn đã xem video. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các video sau. Nhớ ấn đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé.